Mitsubishi Xpander và Honda City 2025 đại diện cho hai phong cách khác biệt, đa dụng rộng rãi, gầm cao và sedan lịch lãm, hiện đại. Trong phân khúc xe đô thị phổ thông tại Việt Nam, Mitsubishi Xpander và Honda City từ lâu đã là biểu tượng cho hai phong cách sử dụng xe khác biệt, đại diện cho gầm cao linh hoạt và sedan lịch lãm. Khi bước vào năm 2025, cả hai đều được nâng cấp đáng kể khiến cuộc đua trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Vậy đâu mới thực sự là lựa chọn phù hợp nhất?